ngày 3 tháng 6 năm 2022 thêm 1039 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 3 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có 1039 ca COVID-19 mới tại 46 tỉnh, thành, số khỏi gấp 9 lần số mắc mới. Trong ngày không có F0 tử vong tính từ 16 giờ ngày 2 tháng 6 đến 16 giờ ngày 3 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1039 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, giảm 49 ca so với ngày trước đó. Tại 46 tỉnh, thành phố có 770 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 230, Yên Bái 80, Phú Thọ 56, Nghệ An 51, Vĩnh Phúc 47, Bắc Ninh 43, Lào Cai 43, Quảng Ninh 39, Hà Nam 31, Tuyên Quang 31, Đà Nẵng 30. Thái Nguyên 24, Hà Giang 24, Hải Dương 23, Quảng Bình 23, Thành phố Hồ Chí Minh 22, Thái Bình 19, Sơn La 18, Lâm Đồng 17, Bắc Cạn 17, Nam Định 15, Lạng Sơn 15, Hòa Bình 14. Hải Phòng 13, Hưng Yên 12, Thanh Hóa 12, Thừa Thiên Huế 11, Lai Châu 9, Bà Rịa Vũng Tàu 8, Cao Bằng 8, Ninh Bình 7, Quảng Trị 7, Bình Định 6, Điện Biên 6, Gia Lai 5, Bình Phước 4, Bến Tre 3, Cà Mau 3, Quảng Ngãi 3, Tây Ninh 2, Bắc Giang 2, Vĩnh Long 2, An Giang 1, Hậu Giang 1, Bạc Liêu 1, Khánh Hòa 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh -73, Tây Ninh -16, Điện Biên -9. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Yên Bái +22, Hà Nam +18, Phú Thọ +17. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1044 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.723.673 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.303 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.715.915 ca, trong đó có 9.483.989 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.601.198, Thành phố Hồ Chí Minh 609.474, Nghệ An 484.741, Bắc Giang 387.587, Bình Dương 383.781. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 9.146 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.486.806 ca, thở oxy qua mặt nạ 43 ca, thở oxy dòng cao SFNC 2 ca, thở máy không xâm lấn 1 ca, thở máy xâm lấn 3 ca ECMO 2 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 2 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 3 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.080 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 2 tháng 6 có 99.737 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 221.658.034 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 199.560.991 liều, mũi 1 là 71.479.837 liều, mũi 2 là 68.793.130 liều, mũi 3 là 1.507.118 liều, mũi bổ sung là 15.054.764 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 42.413.566 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 312.576 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.476.752 liều, mũi 1 là 8.939.022 liều, mũi 2 là 8.537.730 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 4.620.291 liều, mũi 1 là 4.126.975 liều, mũi 2 là 493.316 liều.